Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món ragu sườn nấu đậu, một trong những món ngon thường có mặt trên bàn tiệc liên hoan cuối năm. Cách nấu rất đơn giản nhưng phải đảm bảo được thành phần sườn mềm, thấm vị, thơm ngon. Rau củ vẫn giữ hình dạng, không bị rã. Mình sẽ chia sẻ thêm nguyên liệu phụ mình dùng theo kinh nghiệm, đơn giản nhưng hiệu quả để giúp thịt mềm hơn và món ăn dậy mùi hơn. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo các dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình cho hết hành tỏi vào máy xay nhuyễn cho nhanh nha các bạn. Hoặc là chúng ta có thể dùng dao băm nhỏ cũng được ha. Hành tây thì mình dùng nửa củ khoảng 150g, cắt múi cao như vậy. Nguyên liệu không thể thiếu trong món ăn này là sốt cà chua nha. Mình mua cà hộp làm sẵn cho tiện ha. Hộp này là 425g. Mình dùng hết hộp luôn nha các bạn. Các bạn có thể sử dụng cà chua tươi, xay nhuyễn xong rồi mình làm sốt cũng rất là ngon nha. Hôm nay thì mình dùng sườn heo để nấu ragu. Các bạn nên chọn sườn non, có phần thịt dày như thế này. Sườn có gân sụn nhiều càng ngon nha. Ăn giòn thích lắm các bạn. Các bạn chặt từng đoạn, cạnh khoảng 4cm vuông như thế này ha. Mình ngâm sườn trong hỗn hợp nước, muối và giấm nha. Các bạn pha 1 lít nước, 1 muỗng canh muối và 2 muỗng canh giấm. Ngâm sườn trong khoảng 20 phút rồi rửa lại nhiều lần nước cho sạch ha. Để thiệt là ráo nước rồi mới ướp nha. Ngoài sườn non thì các bạn có thể dùng thịt nạm bò, bắp bò hoặc là thịt gà. Nấu món này cũng rất là ngon nha các bạn. Mình cũng đã có video chia sẻ món ragu bò. Mình có để link ở dưới phần mô tả của video. Các bạn vào xem nha. Mình cho sườn qua thố để ướp luôn nè. Với 1 kg 2 sườn, mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu. Để tạo màu đẹp cho món ăn thì mình dùng ở đây là 1 muỗng cà phê ớt bột paprika, nửa muỗng canh màu dầu điều. Các bạn có thể thay thế bằng bột điều cũng được ha. 2 muỗng canh hành tỏi băm. Cuối cùng là 5 muỗng canh sốt cà chua, khoảng 1/3 hộp đó các bạn. Mình ướp sốt cà chua vào sẽ giúp thịt nhanh mềm nhờ tính axit tự nhiên của cà kết hợp với mùi thơm của sốt cà đặc trưng, giúp món thịt thơm hơn nữa nha các bạn. Trộn thật đều để thịt được thấm gia vị nha. Mình để ướp thời gian từ 2 đến 8 tiếng. Ướp càng lâu thì khi nấu thịt càng thấm ngon hơn nha các bạn. Nhớ là bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh để thịt được tươi ha. Trong khi chờ thịt thấm gia vị thì mình sơ chế rau củ nha. Cho nước vào thau nè, cho vào một ít muối hòa tan. Cà rốt thì mình bào vỏ cho sạch để chút nữa mình tỉa hoa ha. Khoai tây thì mình cũng bào vỏ cho sạch luôn nha. Khoai tây thì mình cắt khối vuông to một chút để khi nấu không bị rã nha. Cạnh khoảng 4 đến 5cm là được ha. Các bạn nên chọn khoai tây bi. Mình để nguyên củ tròn sẽ đẹp mắt hơn nha các bạn. Đối với cà rốt thì có nhiều cách tỉa hoa. Hôm nay mình sẽ tỉa theo cách thường dùng để nấu cho những bữa tiệc đó. Các bạn dùng dao nhỏ, khứa đều xung quanh, sâu vô trong phần lõi một chút nha. Thành cái hoa như vậy nè các bạn, dễ lắm luôn. Tuy nhiên các bạn có thể cắt tròn hoặc xéo tùy thích. Nhưng nhớ là cắt dày một chút để khi chín cà rốt ăn ngọt và giòn hơn ha. Và mình cho hết vào đây. Rửa sạch với 2 lần nước nữa rồi mình để ra rổ cho thiệt là ráo nước nha. Món ragu phải có thêm một ít đậu nữa nha các bạn. Mình dùng ở đây là 120g đậu ván khô ngâm qua đêm và mình nấu mềm như vậy. Các bạn có thể dùng đậu trắng hạt to cũng được ha.
Thịt sau khi đã ướp được 2 tiếng, bây giờ mình sẽ nấu ragu đây các bạn. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và mình cho thêm 30g bơ lạc. Bơ tan thì mình cho vào 2 muỗng canh hành tỏi băm vào phi. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi nó săn lại như thế này thì mình cho hết lượng thịt đã ướp vào. Mình xào với mức lửa trung bình nha. Xào khoảng từ 3 đến 4 phút cho đến khi các bạn thấy thịt nó săn lại ha. Lúc này thì mình cho thêm vào 3 muỗng canh rượu vang đỏ. Đây cũng là kinh nghiệm riêng mình thường nấu. Rượu vang giúp món ăn của chúng ta dậy mùi thơm hơn rất là nhiều. Các bạn có thể thay thế bằng rượu vang trắng hoặc là rượu rum cũng được nha. Trộn đều lên rồi mình tắt bếp. Các bạn có thể xào trong nồi rồi mình nấu luôn cho tiện. Còn mình thì mình sẽ cho qua cái nồi này để nấu nè. Cho vào đây 1 lít nước và 600ml nước dừa. Mình dùng nước dừa lon đó, có vị ngọt hơn. Nếu mà các bạn dùng nước dừa tươi thì mình có thể dùng 2 phần nước dừa và 1 phần nước lọc nha. Hớt bọt nha các bạn. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh bột nêm. Xong rồi các bạn đậy nắp lại và mình hạ lửa dưới mức trung bình để ninh cho thịt mềm ha. Lưu ý cho các bạn nào dùng nồi áp suất điện như là nồi Instant Pot trong giai đoạn nấu này nha. Nếu ướp sốt cà chua vào thịt trong thời gian lâu hoặc ướp qua đêm thì các bạn nên giảm thời gian hầm trong nồi áp suất lại còn khoảng 4 phút là sườn mềm nha. Một lưu ý nữa là khi nấu trong nồi áp suất nước không có bốc hơi á, nên các bạn nhớ giảm lượng nước lại nữa nha. Trong lúc chờ thì mình sẽ xào sơ cái phần rau củ ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và cho vào 1 muỗng cà phê hành tỏi phi lên cho thơm. Và mình cho khoai tây và cà rốt vào xào đều lên nha các bạn. Mình xào trong khoảng 4 phút. Rồi mình nêm vào nửa muỗng canh bột nêm, 1 muỗng cà phê đường và mình xào thêm 1 phút nữa là được ha. Bước xào này sẽ giúp khoai tây, cà rốt thấm vị thơm hơn đó các bạn, đồng thời không bị bở khi chín mềm. Bây giờ mình quay lại với nồi ragu. Sau khi đã nấu được 50 phút thì mình thử thấy sườn mềm rồi các bạn. Phần gân sụn nó trong lại nè và cũng đã mềm giòn rồi. Thì mình cho hết hộp sốt cà còn lại vào luôn. Sau đó mình cho khoai nè, cà rốt vào. Lúc này thì mình nêm gia vị cho vừa ăn luôn nè. Cho vào nửa muỗng canh bột nêm, 2 muỗng canh đường và nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Khuấy đều và mình thử lại nha. Theo mình rất là vừa các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Khoai này đã xào sơ rồi cho nên rất là nhanh chín. Sau 5 phút thì khoai và cà rốt cũng đã chín tới rồi các bạn. Lúc này mình hòa tan 1 muỗng canh bột bắp hoặc là bột năng ha, với 2 muỗng canh nước, khuấy đều. Các bạn cho vào từ từ để tạo độ sánh nhẹ cho món ăn. Sau đó mình cho đậu vào nè. $50g bơ lạc còn lại vào luôn. Cho hành tây vào sau cùng nè. Và mình cho 30ml rượu vang nữa cho dậy mùi thơm và mình tắt bếp. Vậy là mình đã hoàn thành xong món ragu sườn đó các bạn. Thời gian nấu khoảng từ 50 đến 60 phút tính từ khi nước sôi. Mình múc ra tô và thưởng thức thôi, nóng hổi thơm lừng luôn các bạn ơi. Yêu cầu của món ăn này màu sắc phải là màu hơi đỏ cam, đặc trưng của sốt cà. Vị của món ăn này phải là hơi ngọt một chút để cân bằng được vị chua của sốt cà. Vị mặn vừa phải để ăn kèm với bánh mì hoặc là ăn không cũng được. Món ăn thơm lừng mùi sốt cà chua đặc trưng, hòa quyện cùng mùi thơm và béo của bơ nữa mới chuẩn nha. Lượng rượu vang chỉ thêm một chút vào thôi, nhưng giúp món ăn dậy mùi thơm càng hấp dẫn hơn đó các bạn. Sườn mềm, thấm vị, rất là béo thơm. Khoai thì mềm dẻo nhưng không bị rã.
Cà rốt vừa chín tới, ngọt và giòn. Thêm vị bùi của đậu càng thích nữa. Nước sốt có độ sánh nhẹ, béo nhẹ rất là thơm. Chấm với bánh mì ăn quên thôi luôn các bạn ơi. Chúc các bạn nấu ragu sườn thật ngon nha. Đừng quên cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau nha.